unbox. Bút nhân phẩm. Đủ 30 cái nha. Tối đầu tiên, một cây bút chuột Mickey, cũng dễ thương nha. Túi tiếp theo, cái gì đây? Hoa hồng hả? Cũng xinh đó. Một cây bút lông. Một cái bút màu xanh, mà nó bị dính mực rồi bà con. Ô, cái bút này xinh nha. Cây bút hoa nha mà màu tím, dịu nha. Cái gì đây? À thì ra là màu tô mấy má ơi. Cây bút xinh nãy nè, mà màu vàng. Bị trúng cây này rồi nè. Cây bút gì vàng dim rúa vậy trời, đã vậy còn không ra mực nữa má ơi. Bóc tiếp ở video sau nha. Vì là không có ra mực thôi à, để link ở bio á.